Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh đang đến kênh YouTube Dạy học thành văn. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn quan tâm theo dõi ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, chúng ta đã làm bài tập của bài số 3, các công thức lượng giác trong sách giáo khoa toán lớp 11 Chân trời sáng tạo. Bài số 3 các công thức lượng giác. Ta đã làm tới bài số 4 rồi em, bây giờ ta đi làm qua bài số 5. Bài số 5 trang 24. Thì người ta luôn luôn cho cái góc này em. Tính các giá trị lượng giác của góc alpha, biết cos 2 alpha bằng 2/5 và alpha lớn hơn trừ pi trên 2 và nhỏ hơn 0. Trừ pi trên 2 nhỏ hơn 0. Trục này là luôn luôn là trục sin, trục cos. Trục sin 1 0 trừ 1. Cái góc lớn hơn trừ pi trên 2 là từ đây xuống đây đó nha. Mình tính bên này thì dương nhưng mà tính bên này là âm, là trừ pi trên 2. Như vậy góc nằm chỗ này. Góc nằm chỗ này thì cos dương và sin âm. Như vậy ta phải có nè. Câu số 5. Ta có cái góc là 2 lần cos bình phương alpha trừ 1 là bằng cos 2 alpha. Tức là cos 2 alpha bằng 2 lần cos bình phương trừ 1. Như vậy ta có cos bình phương alpha sẽ bằng có chuyển số 1 qua đây. Sẽ là 1 cộng cos 2 alpha. Số 2 nó chuyển qua thì thành chia xa cos alpha. Bởi vì cos alpha là nó mang dấu dương, nó nằm ở chỗ đây là nó mang dấu dương, cho nên mình lấy là bằng căn của 1 cộng cos bằng căn của 1 cộng cho 2/5 chia cho 2. Cho đây là 5 7/5 7/10. 7/10 sẽ bằng căn của 70 bằng 10. Sin alpha thì mang dấu âm cho nên sin alpha bằng trừ căn của 1 trừ cos bình phương alpha. Như vậy là nó sẽ ra là trừ căn 30 bằng trừ căn 30/10 nha các em. Đó. Rồi. Tan alpha. Tan alpha thì bằng sin alpha chia cos alpha. Số 10 bỏ đi. Như vậy bằng trừ căn 3 chia trên căn 7. Vậy trừ là bằng căn trừ căn 21/7. Cô tan alpha thì bằng 1 đây cái này. Nghịch đảo lên em. Rồi bằng trừ căn 21/3. Mình đảo ngược lên là 7 trừ căn 21/3. Rồi ta qua câu B. Sin 2 alpha bằng trừ 4/9 và alpha lớn hơn pi chia 2 nhỏ hơn 3 pi chia 4.
pi chia 2 chỗ này, từ đây đây là pi chia 2, 3 pi chia 4 là 1 pi chia 4, 2 pi 3, 3 pi chia 4 đây. Như vậy alpha lớn hơn pi chia 2 nhỏ hơn 3 pi chia 4 thì 2 alpha sẽ lớn hơn pi, nhân 2 vô đây, nhân 2 vô đó là nhỏ hơn 3 pi chia 2, lớn hơn pi nhỏ hơn 3 pi chia 2 là nằm chỗ này. Như vậy cos âm mà sin cũng âm luôn, rồi cos âm sin âm nè. Phải có cos âm sin âm, như vậy cos âm sin âm cho nên cos 2 alpha bằng trừ căn của 1 trừ sin bình phương 2 alpha đó, bằng trừ căn của 1 trừ 4/9 mũ 2. Đây mình bấm máy tính nha, là nó sẽ bằng trừ căn 65/9, ở đây 9981 nè, 81 trừ đi 16 là bằng 65, trừ căn đó. Bây giờ mình lại có công thức là 2 lần cos bình phương alpha trừ 1 là bằng cos 2 alpha, chỉ ra cos bình phương alpha sẽ bằng 1 cộng cos 2 alpha chia 2. Nhưng mà cos alpha thì nó là nằm ở góc đây, đây là 2 alpha nha, alpha thì nằm chỗ này thì cos nó cũng âm, nhưng mà cos cũng bằng cộng cho cái này là trừ căn 65/9 trên cho 2. Như vậy nó sẽ bằng mấy này các em, căn này 1 cộng trừ căn 65/9 nó ra số lẻ nè, bằng đây sẽ là bằng trừ căn 9 trừ căn 65 chia cho 18 đó. Rồi muốn tính sin alpha thì ta lại dùng công thức này, căn của 1 trừ cos bình phương alpha, nhưng mà vì góc alpha nằm chỗ này cho nên sin nó dương, lấy dương luôn nha. Vậy bằng căn của 1 trừ cos bình phương là cái này bình phương lên không, nó mắc cái căn là mắc kéo trừ luôn, 9 trừ căn 65 như vậy quy đồng lên ra là 9 cộng căn 65 bằng 18. Đó, sin dương. Tính tan. Tan thì bằng sin alpha kia cos alpha bằng căn của 9 nhân 18 chia cho trừ căn của 9 trừ căn 65 bằng trừ căn
Rồi tính cô tan thì bằng được đảo ngược lên em. 9 trừ căn 65. Đó. Rồi tôi khoa bài số 6. Bài số 6 nha. Chứng minh rằng trong tam giác ABC ta có sin A bằng sin B cos C cộng sin C cos B. Bài số 6 được không? Sin A thì ta có A nè là bằng nè 180 độ trừ đi B cộng C, cho nên sin A thì bằng sin bù, cho nên nó sẽ bằng sin của B cộng C. Sin B cộng C tức là sin B cos C cộng sin C cos B. Rồi bằng với phải rồi, điều phải chứng minh. Như vậy ta làm kiểu một vòng là xong rồi. Bài số 7. Trong hình 3 tam giác ABC vuông tại B có hai cạnh góc vuông là AB BC. AB là 4, BC là 3. Vẽ điểm D nằm trên tia đối của tia CB. Thỏa mãn CAD. CAD đây bằng 30 độ. Tính tan của góc BAD. Từ đó tính độ dài cạnh CD. Như vậy tính tan của góc này em. Góc của BAD này nó sẽ bằng cái góc BAC này cộng 30 độ. Rồi tính tan nè, câu số 7. Tan của BAD sẽ bằng tan của BAC cộng cho 30 độ. Tan A cộng tan B sẽ bằng tan A. Tan A cộng B sẽ bằng tan A cộng tan B. Đây 1 trừ tan A tan B. Và tan BAC, tan lấy dấu chia kỳ, cho nên tan này sẽ bằng 3/4. Tan 30 độ thì bằng căn 3/3. Trên 1 trừ 3/4 nhân cho căn 3/3, cho nên số 3 bỏ đi. Như vậy nó sẽ bằng là cho nên là nhân lên là thành 9 cộng 4 căn 3 chia 12 chỗ này 12 trừ 3 căn 3 12 nha, 12 trừ 3 căn 3 bấm luôn nè, 3/4 nè cộng căn 3 nè chia 3 nè, dưới này là 1 nè trừ nè căn 3 nè. Ồ, nó sẽ bằng là bằng 48 cộng 25 căn 3 chia 39. Này nó gần bằng 2,34.
Bây giờ ta đi tính độ dài CD. Độ dài CD sẽ bằng độ dài CD sẽ bằng BD trừ đi BC. BD sẽ bằng tay 4 nhân cho tan của góc này. Vì tan lấy đấu với kìa mà, sẽ bằng 4 nhân cho tan của BAD rồi trừ đi 3. Vậy sẽ bằng 4 nhân cho 2,34 trừ đi 3 nhân cho 4 nè trừ đi 3 bằng 4 nhân 2,34 bằng 6,36. Đó, rồi. Để sang bài số 8. Trong hình 4, piston M của động cơ chuyển động tịnh tiến qua lại dọc xi lanh lòng quay trục khuỷu IA. Ban đầu là IAM thẳng hàng. Ban đầu là IAM thẳng hàng. Cho alpha là góc quay của trục khuỷu. O là vị trí của piston. Khi alpha bằng pi chia 2, pi chia 2 là chỗ này đó. Và H là hình chiếu của A lên IX. H là hình chiếu của A lên IX. Trục khuỷu IA rất ngắn so với độ dài thanh truyền AM, nên có thể xem như độ dài MH không đổi và gần bằng MA. Biết IA bằng 8 cm, biết công thức tính tọa độ XM của điểm M trên trục của X theo alpha. Ồ, bài này rất là dài đó. Câu A này viết tọa độ XM không em? XM là cái bằng OM này nè. XM bằng OM thì ta coi như nó bằng IH. IH sẽ bằng IA nhân cho cos alpha. Vì cos là kề chữ hiền nhân hiền là ra cái đoạn này. Mà IA thì người ta cho bằng 8 cos alpha. Câu B ban đầu alpha bằng 0. Nên chỗ này em. Sau 1 phút chuyển động thì XM là bằng trừ 3 cm. Xác định XM sau 2 phút chuyển động. Nhằm tròn kết quả đến hàng phần 10. Thì qua 1 phút á, khuỷu quay được một góc alpha. Câu B nè. Sau 1 phút khuỷu quay được góc alpha. Và khi đó XM bằng trừ 3 tương đương với 8 cos alpha là bằng trừ 3. Chính là cos alpha bằng trừ 3 phần 8. Sau 2 phút khuỷu quay được một góc là 2 alpha. Thì đó XM của mình sẽ bằng 8 nhân
nhân cho cos 2 alpha. Cos 2 alpha thì bằng là 2 cos bình phương alpha trừ 1 bằng 8 nhân cho 2 nhân trừ 3 bằng 8. Như vậy mình bấm máy tính ra các em thì nó ra là gần bằng trừ 5,8 cm. Bài số 9. Trong hình 5, 3 điểm MNP nằm ở đầu các cánh quạt tua bin gió. Biết các cánh quạt dài 31 cm. Độ cao của điểm M so với mặt đất là 30 m. Góc giữa các cánh quạt là 2pi/3. Và số đo góc OA, OM bằng alpha, tính sin alpha và cos alpha. Bài này các em. Như vậy sin alpha này sin alpha là bằng đối chia cho huyền. Cạnh huyền là cánh quạt là 31 này. Đây là 60, đây 30 thì đoạn này sẽ là 30. Vậy sin alpha sẽ bằng đối là 30 chia 31. Đó, xong. Cos alpha thì bằng căn cái căn của 1 trừ sin bình phương alpha bằng căn của 1 trừ là nó sẽ bằng căn 61 trên 31. Bây giờ họ biết tính sin của góc OA, ON. OA, ON là bằng cái gì không? Góc OA, ON. Góc giữa hợp ở OA và ON nè. Ta đi tính góc giữa OA, OB trước em. Cái này sin nè. Góc giữa OA nè. OA, OB mình là đây nè. OM, OB là bằng cả 2pi/3. Mình trừ cái alpha này đi. Như vậy bằng sin của 2pi/3 trừ đi alpha. Như vậy bằng sin A cos B trừ cho cos 2pi/3 sin alpha. Sin của 2pi/3 thì bằng căn 3/2. Cos alpha thì mình tính được căn 61 bằng 31. Cos của 2pi/3 thì nằm chỗ này là trừ 1/2. Sin alpha thì bằng 30 bằng 31. Như vậy mình có mình tính đây các em là bằng 3 căn của mấy này 183 bằng 60 62 cộng cho 30 căn 183 cộng 30 bằng 62. Đó. Căn 183 cộng 30
như vậy nó gần bằng 0,7 nè. Quy thì cho nó gọn. Như vậy mình muốn tính cái độ cao của B này, mình tính độ cao luôn. Độ cao này của B so với mặt đất thì mình chỉ lấy 31 mình nhân cho sin 0,7 thôi, nhân cho sin của AOP á, sin cái góc này nè. Như vậy nó sẽ bằng 31 nhân cho 0,7. Rồi cộng cho cái 60 này nữa nha, bởi vì đây là mặt đất dưới này, để cộng cho 60. Như vậy nó gần bằng 81,76. mét. Đó. Bây giờ tính sin của góc OA với lại ON. Góc OA cộng ON là bằng cái góc chỗ này này cộng cho 2pi/3 này. Sin của góc OA ON là bằng sin của góc AOP cộng 2pi/3. Đó. Rồi sin AOP này cộng góc này là 2pi/3. Rồi bằng sin A cos B cộng sin 2pi/3 cos AOB. Sin AOB thì bằng 0,7, cos 2pi/3 thì trừ 1/2. Sin 2pi/3 này bằng căn 3/2. Thì cos AOB này mình tính ra là mình bấm máy tính cũng ra được. Mình bấm nè, shift sin của 0,7 nè bằng, mình bấm cos của n này đã ra 0,714 nè, đúng không? 0,714. Sin của 2pi/3 là khoảng 3/2. Thì mình bấm cái này ra nó sẽ ra là 0,26. Như vậy độ cao của điểm N so với mặt đất là lấy 60 nè cộng cho 31 nè nhân cho sin của AON 31 nhân sin của góc AON bằng 60 cộng 31 nhân cho 0,26. Đó là 68,2 mét. Như vậy các em học sinh lớp 11 thân mến, bài tập của bài số 3 các công thức lượng giác đây là hết rồi các em. Hôm sau mình sẽ học bài hàm số lượng giác và đồ thị. Xin chào tạm biệt tất cả các em.